Và sau đây xin được gửi tới tất cả quý vị một sáng tác nổi tiếng của Khắc Hưng, một ca khúc rất là hay và rất là ý nghĩa dành cho các cặp đôi trong ngày cưới, ca khúc Hơn Cả Yêu. Xin phép được gửi tới tất cả quý vị, và ngày hôm nay cũng chúc cho anh chị luôn luôn hạnh phúc với nhau, cùng nhau vượt qua tất cả mọi khó khăn trong cuộc sống, và hãy cùng chung tay đẩy lùi Covid. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng đi ạ. Rằng anh yêu em nhiều hơn, em không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong anh. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phải. Cuối cùng đó là cảm xúc hơn cả yêu, cảm xúc hạnh phúc của chú rể. Xin một lần nữa được thay lời cho cô dâu và chú rể và hai bên gia đình. Cảm ơn toàn thể quý vị.